Chào mừng anh em đã ghé thăm kênh Nhất Thế Giới, nơi tụ hội của những câu chuyện trời ơi đất hỡi nhưng cực kỳ thú vị về thế giới quanh ta. Ở đây, tin mình đi, mỗi video đều có thể khiến bạn vừa bật cười vừa gật gù kiểu ủa, thiệt hả trời. Hôm nay, mình không đi đâu xa mà đáp thẳng xuống El Salvador, đất nước của... mà thôi, để mình kể cho các anh em nghe về một nhân vật đang làm cả thế giới phải trầm trồ. Vâng, đó chính là Nayib Bukele, tổng thống trẻ, đẹp trai và chất chơi, hay còn được dân mạng gọi vui là tổng thống cung ngầu bậc nhất hành tinh. Từ bây giờ, chúng ta có thể quên ngay những ông chính trị gia già nua, áo vest cứng đơ, nói chuyện như đọc diễn văn đi nhé. Vì Bukele sẽ cho anh em thấy, làm tổng thống cũng phải ngầu, cũng phải chất như nước cất đấy. Đây là một tổng thống biết chơi X, mê Bitcoin hơn cả mấy anh crypto boy, và chỉ cần nháy mắt một cái là băng đảng MS-13 cũng phải co giò bỏ chạy. Ông là tổng thống đầu tiên trên thế giới dám livestream cà khịa bọn tội phạm, thuyết cái là cả băng đảng MS-13 cũng phải run như cầy sấy. Và đặc biệt, chơi Bitcoin còn mạnh hơn mấy ông đầu tư tài chính trên TikTok đấy nhé. Từ một El Salvador thánh địa tội phạm, nơi mà mở cửa sổ còn sợ bị bắn, giờ anh ấy biến nó thành chỗ mà cả thế giới phải ngoái nhìn. Một thiên đường Bitcoin, một sở an toàn, và một chuyện mà nghe xong bạn sẽ thốt lên, trời ơi, có thật không vậy? Vậy rốt cuộc, anh ấy đã làm gì để biến cái xứ này từ đỉnh cao nguy hiểm thành đỉnh cao ngầu? Lát nữa sẽ bật mí tất tần tật từ siêu nhà tù, Bitcoin núi lửa, đến cả cái cách anh ấy trô cả thế giới. Câu chuyện ngày hôm nay chắc chắn sẽ khiến anh em xem xong là muốn dọn qua El Salvador sống liền luôn đấy. Nhưng trước hết, anh em đừng quên đập tay vào nút đăng ký kênh ngay và luôn nhé, để không bỏ lỡ những câu chuyện đỉnh của chấp từ Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Sẵn sàng chưa nào? Giờ thì let's go! Tiểu sử cuộc đời. Trước khi thành ông trùm chính trị làm cả thế giới ngã ngửa, Nayib Bukele chỉ là một chàng làm quảng cáo đúng rồi đó anh em, một bán ý tưởng chuyên nghiệp và thổi phồng giấc mơ sống qua ngày. Sinh năm 1981, anh bút ồ giống như Elon Musk phiên bản Trung Mỹ vậy, đẹp trai, thần thái ngời ngời, khởi nghiệp thành công và đặc biệt cực kỳ thích chơi lớn, mà chơi là phải chơi tới bến cơ. Anh em biết không, Bukele xuất thân từ một gia đình Palestine giàu nứt vách, bố là nhà báo, mẹ là nữ doanh nhân thứ thiệt, nói chung là máu truyền thông và kinh doanh ngấm sẵn từ trong máu rồi. Tuổi trẻ nổi loạn, cậu bé Nayib ngày xưa không hề mơ làm bác sĩ hay kỹ sư đâu nha. Ước mơ của ổng là làm cái gì đó thật hoành tráng, kiểu phải để đời, phải nổi như cồn ấy. Và đến năm 18 tuổi, trong khi bạn bè còn đang vật lộn thi đại học, Bukele đập bàn mở hẳn một công ty quảng cáo riêng, vừa làm sếp, vừa vẽ ra những chiến dịch truyền thông cực cháy, bán nước ngọt mà như bán cả giấc mơ. Từ bán nước ngọt, anh ấy nhảy một phát lên ghế thị trưởng Nuevo Cuscatlán lúc mới 24 tuổi, trẻ hơn cả Crack của mấy cưng đấy. Rồi chưa đầy 30, anh ta đã ôm luôn cái ghế thị trưởng thủ đô San Salvador, biến cái thành phố lộn xộn thành chỗ ai cũng phải ngoái nhìn. Đỉnh chưa? Đỉnh thật luôn đấy. Tư duy sáng tạo, khả năng lãnh đạo, tất cả được trui rèn từ những ngày bán lon nước ngọt giờ bùng nổ trên chính trường. Trùm cuối lộ diện sớm lắm anh em ạ. Ảnh lên đồ là chất phát ngất luôn. Bước vào chính trường, ông Bukele biến mọi thứ thành một show diễn đỉnh cao. Từ những chai nước tăng lực, anh chuyển sang bán những chính sách công với phong cách bóng bẩy, hiện đại, đậm chất kỹ nghệ truyền thông. Giờ thì anh em hiểu vì sao ông ấy build được hình ảnh tổng thống ngầu nhất hành tinh chưa? Bởi đối với Bukele, chính trị cũng chỉ là một sản phẩm, mà đã là sản phẩm thì bán sao cho thiên hạ phát cuồng mới là đẳng cấp. Tất cả đều được gói gọn trong một chữ, ngầu. Cuộc chơi chính trị, lên là lên. Rồi bùng, năm 2019, Nayib Bukele chính thức lên đỉnh của chính trường El Salvador khi trở thành tổng thống ở tuổi 37, trẻ nhất lịch sử nước này luôn, anh em ạ. Không chỉ thế, anh ấy còn là tổng thống trẻ nhất châu Mỹ Latin, mang tinh thần thế hệ Gen Z đi đập tan cái đám chính trị gia già khô như ngói đang ôm mấy cái ghế cũ kỹ từ đời tám hoánh. Nhưng mà nè, cái cách ông ấy làm tổng thống mới là điều khiến cả thế giới sững sờ. Tuyên bố thẳng mặt, tôi là nhà độc tài ngầu nhất hành tinh.
Anh em nghe có thấy ngông không? Nhưng chính vì vậy mà Bukele hút fan như hút like. Người ta chửi ông độc tài, ổng không thèm chối, ổng trôn ngược bằng cách đổi luôn bio Twitter thành nhà độc tài cool nhất thế giới. Ủa? Thử hỏi, có tổng thống nào vừa điều hành đất nước, vừa đi cà khịa thiên hạ trên mạng xã hội như thế này không trời? Thậm chí khi bị hỏi thẳng mặt, ông có phải độc tài không? Bukele tỉnh rụi. Ừ đúng, tôi độc tài, nhưng với tụi băng đảng thôi. Nghe xong ai cũng vỗ tay rầm rầm vì quá thật, quá đời, chứ không giả trân như mấy ông chính trị gia khác. Có lần ông Bukele còn viết trên X: nếu tôi độc tài thật, sao mấy người vẫn cào phím bình luận được dưới tweet này nhỉ? Câu vừa đanh thép vừa trô cực mạnh, khiến dân mạng cười lăn. Tính đến 2025, tài khoản A.Nay Bukele có hơn 5 triệu follower, trong khi cả nước El Salvador mới 6 triệu dân. Tổng thống gì mà hot hơn ca sĩ pop nữa chứ? Không chỉ vậy, ông xử lý đất nước như đang điều hành một công ty. Chưa hết đâu, Bukele xử lý đất nước như một công ty cần tái cấu trúc, cắt giảm chi phí nợ công, tăng doanh thu du lịch với Bitcoin và sa thải nhân viên xấu mấy thằng băng đảng. Một người dân đùa, Bukele giống ông chủ hơn tổng thống sa thải băng đảng nhanh hơn tôi đuổi việc thằng lười trong quán cà phê. Khác xa kiểu lãnh đạo quan liêu ngồi họp cả ngày, anh ấy biến mọi thứ thành show diễn. Livestream TikTok công bố nhà tù C-Code với nhạc nền căng như phim hành động. Bukele còn là bậc thầy TikTok, livestream chính sách như đang quay content. Ông biến mỗi chính sách thành một show diễn như công bố siêu nhà tù C-Code chứa băng đảng. Ông quay video TikTok hẳn hoi, nhạc nền kịch tính như phim Hollywood. Người trẻ mê mệt, còn đám tội phạm thì đổ mồ hôi hột. Anh em cứ tưởng tượng đi, Bukele ngồi ghế tổng thống, mở laptop, gõ tweet. Cảnh sát đâu? Bắt hết tụi băng đảng cho tôi. 10 phút sau cảnh sát xuất hiện thiệt, bắt sạch. Quốc hội với Bukele chỉ là cái sân khấu riêng thôi. Ổng vô họp, mắng quan chức như mắng con, livestream TikTok cho thiên hạ coi. Đỉnh cao phải kể đến năm 2019, khi Bukele lên phát biểu ở Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, nơi mấy ông chính trị gia cả thế giới mặt ai cũng dài như cái bơm. Mở màn, ông rút điện thoại ra, xin phép tự sướng một phát ngay trên bục phát biểu. Ông bảo, tin tôi đi, mai mốt người ta nhớ cái ảnh selfie này hơn là nhớ tôi nói cái gì. Kết quả tấm hình được tweet lên, chưa tới 1 tiếng ăn ngay hơn 7.000 like. Đúng kiểu nói ít, viral nhiều. Lãnh đạo gì mà như hot TikToker vậy trời. Cuộc cách mạng Bitcoin, đỉnh của đỉnh. Rồi đến năm 2021, Bukele tung cú chốt đi vào sách giáo khoa, đấm thẳng mặt cả thế giới, biến El Salvador thành quốc gia đầu tiên trên thế giới hợp pháp hóa Bitcoin làm tiền tệ quốc gia. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Tiền số lên ngôi, đô la Mỹ ra chuồng gà. Ông ấy tuyên bố xanh rờn, nợ quốc gia Á, xưa rồi quên đi. Giờ tôi đào Bitcoin bằng núi lửa. Nghe điên rồ đúng không? Nhưng anh ấy nghiêm túc thật, kiểu đã chơi là chơi tới bến. Đất nước nghèo, dân chưa ăn no mặc ấm, ổng dắt cả nước đi đầu tư coi. Đến lúc cả thế giới thì la làng, ông điên à Bukele. Ông nhẹ nhàng lên tweet, buy the dip, mua đấy, không mua thì phí. Ủa ông nội, lỡ nó không lên thì sao? Hay là xuống luôn? Anh em thấy chưa, đây không phải tổng thống, đây là trader quốc dân luôn. Nói thiệt chứ, vibe này chỉ thua mỗi Elon Musk thôi nhỉ. Cụ thể, vào ngày 7 tháng 9 năm 2021, Bukele tuyên bố El Salvador sẽ dùng Bitcoin, quên đô la Mỹ đi. Vậy ông ấy muốn gì khi mạo hiểm đưa Bitcoin làm tiền tệ quốc gia? Rất Elon style. Thứ nhất, mơ giúp dân thoát nghèo, đá đít USD, làm El Salvador thành quốc gia công nghệ. Thứ hai, giảm phí kiều hối, vốn chiếm 20% GDP. Thứ ba, kéo 70% dân chưa biết ngân hàng là gì bước vào thế giới số. Nghe cool chưa? Chưa hết, chính phủ còn phát free 30 đô Bitcoin qua ví Chivo để dụ dân chơi.
Đúng kiểu marketing, tặng quà không nhận là dở rồi. Nhưng đời mà, không như phim Marvel. Dân cầm 30 đô, quẹt quẹt, tiêu sạch, rồi delete app luôn. Một khảo sát năm 2022, 92% dân không thèm đụng vào Bitcoin nữa. Kiểu như được cho vé xem Endgame, vô rạp thì toàn tiếng Nga, không hiểu gì. Về nhà xem VTV cho lành. Nhưng không sao, ông làm tới luôn, xây cả Bitcoin City, một thành phố chạy hoàn toàn bằng năng lượng núi lửa, chỉ để đào Bitcoin. Một ý tưởng điên rồ nhưng táo bạo. Nghe như viễn tưởng phải không? Ở El Salvador thì chuyện thường ngày ở huyện. Rồi kết quả sao? Lúc đầu, dân hoang mang kiểu, ủa, giờ mua ly cà phê phải trả 0,00001 Bitcoin hả? Ai tính nổi? IMF thì nổi trận lôi đình, chơi kiểu này vỡ nợ sớm. Bukele, tỉnh bơ, cười nhếch mép. Tôi không cần vay mấy ông nữa, Bitcoin là tương lai. Đúng là một anh chàng thích chơi lớn. Mà công bằng nha, cũng có tin vui. Du lịch tăng 95% năm 2023, dân mê crypto ùn kéo tới El Zonte, Bitcoin Beach. GDP tăng hơn 10%, vượt mặt mấy thằng hàng xóm ngồi hóng. Bukele cười toe toét. Nợ công, trả hết rồi. Trái phiếu El Salvador giờ hot hơn cả Bitcoin. Nhưng, khoan đã. Bitcoin mà, lên xuống như tàu lượn siêu tốc. Năm 2022, Bukele gom 2.300 Bitcoin giá 150 triệu đô. Cái rụp, giá rớt 50%. Dân xì xầm, tiền thuế tao đâu rồi Bukele. IMF quạo, bỏ Bitcoin ngay, không thì khỏi mơ 1.4 tỷ đô vay vốn. Cuối cùng, năm 2025, Búc Ồ đành nhượng bộ. Bitcoin hết bắt buộc nữa, ai thích xài thì xài, không thì thôi. Kinh tế có lên thật, nhưng cái giá đắng hơn cà phê đen đá. Còn dân thường thì sao? Nói thiệt, hơi thất vọng nha anh em. Chỉ 1,3% tiền kiều hối năm 2023 qua Bitcoin. Phí rẻ thật, nhưng giá nhảy tango ai mà dám tin. 86% doanh nghiệp chê thẳng, có ai trả bằng Bitcoin đâu. Bà Juana, y tá 55 tuổi, run run kể, tôi thử rồi. Lỗ sạch, cái này không dành cho dân nghèo tụi tôi đâu. Nhưng ở Bitcoin Beach, El Zonte, khác bọt hẳn. Dân chơi crypto lượn lờ, cà phê, lướt sóng, trả Bitcoin ầm ầm. Dân địa phương cười. Tiền đô cũng được, nhưng Bitcoin thì cool hơn. Dù vậy, 9 trên 10 người Salvador vẫn chẳng hiểu blockchain là cái gì, kiểu vẫn ngơ ngác hỏi, Bitcoin là cái quái gì vậy? Đơn giản vì, cho tôi ly cà phê rẻ là được, còn ví điện tử, khối blockchain, thôi đi ông ơi, để sau đi. Tóm lại thì, kinh tế có chút sáng sủa, du lịch bùng nổ, nhưng đời sống dân chúng thì nửa vời. Bukele mơ một thiên đường crypto, nhưng thực tế lại là một canh bạc hên xui. Dù sao, ông ấy vẫn lì lợm ôm Bitcoin, chờ ngày trăm tweet một phát, Bitcoin bắn lên mặt trăng. Anh em nghĩ sao? Đây là tương lai hay chỉ là giấc mơ hâm hâm? Comment bên dưới cho nổ cái video này nhé. Cuộc chiến với băng đảng siêu anh hùng hay siêu trô? Rồi, nếu bạn nghĩ Bukele chỉ biết chơi coi thì nhầm to. Màn chơi đỉnh nhất trong sự nghiệp của ổng chính là tuyên chiến với MS-13 và Barrio 18, hai băng đảng từng biến El Salvador thành vùng đất chết, vào rồi không chắc ra. Và anh Bukele xử đẹp bọn này thế nào? Từ một đất nước giết người nhiều nhất thế giới, Bukele biến El Salvador thành quốc gia an toàn nhất khu vực, kiểu tôi nói được là làm được, không nói nhiều. Dựng hẳn một siêu nhà tù C cóp to như sân bóng, nhét vô đó 40.000 thằng đầu gấu, cạo trọc đầu, xếp hàng, y như cảnh phim Mad Max, đường về địa ngục, tụi gangster vào tù mà phải xếp hàng, cởi trần, ngoan như cừu non. Đúng kiểu một bước thành trên TikTok luôn vì quá cinematic. Anh em nào chưa xem thì search ngay đi nhé.
Nhưng đừng tưởng ông ấy chỉ biết vác súng dí đầu người ta nha. Nghe đồn, trước khi xiên cả lũ vào C-Corp, Bukele từng đàm phán với tụi đầu gấu. Đại loại kiểu, mấy anh sống đẹp chút đi, không thì vào Viện Thẩm mỹ Quốc gia, cạo trọc miễn phí nhé. Kết quả, tỷ lệ giết người giảm 92%. Dân chúng thì yêu ông ấy hơn cả crack năm cấp 3, kiểu anh Bukele ơi, cưới em đi. Đúng là El Salvador giờ đây an toàn hơn thật, không còn là vùng đất chết như cách đây một thập kỷ. Tỷ lệ tội phạm giảm mạnh, số vụ giết người thấp kỷ lục so với 20 năm trước. Và vâng, El Salvador giờ an toàn hơn cả mấy thành phố du lịch nổi tiếng, không còn là miền Tây hoang dã của Trung Mỹ nữa. Ngày xưa, San Salvador thường xuyên nằm top 10 thành phố nguy hiểm nhất thế giới, 2015, với các khu vực bị cô lập bởi băng đảng, dân ra đường là kiểu chào đời đi ngang qua họng súng. Còn giờ thì sao? Ra đường uống cà phê, check-in sống ảo thoải mái vì El Salvador đã bay thẳng khỏi top 50 thành phố nguy hiểm nhất El Salvador, nét xác nhận luôn nhé. Và người dân lẫn du khách đều cảm nhận được sự thay đổi. Bukele tự hào thuyết trên X, từ quốc gia nguy hiểm nhất thế giới, giờ chúng tôi là an toàn nhất châu Mỹ Latin. Nghe mà muốn vỗ tay quá anh em ơi. Nhưng mà, có qua có lại. Dân được yên thân thật, nhưng cái giá là tự do dân sự bị bóp nghẹt, ai lơ ngơ là mời lên phường ngay. Có người thì bảo, ổn mà, miễn an toàn là được. Có người lại than, ủa, vậy khác gì trại lính đâu. Sự an toàn này đến từ tay sắt của Bukele, 88% dân chúng ủng hộ theo Gallup, nhưng cũng mất đi chút tự do dân sự. Hơn 83.000 người bị bắt, có cả người vô tội, và nguy cơ tội phạm nhỏ như trộm cắp vẫn lãng vãng. Nhiều người hỏi, liệu cái này có bền không, hay chỉ là phim hành động hết mùa 1? Nếu anh em có thắc mắc giờ đi El Salvador có được không? Được nha, nhưng nhớ mang theo đầu óc tỉnh táo, chuẩn bị kỹ, đừng đùa với chính quyền Bukele. Ở đó, trôi nhầm là vô thẳng C-Corp, cạo đầu luôn đấy nhé. Bukele và Trump bộ đôi hài hước quốc tế. Và mới đây, năm 2025, Nayib Bukele bắt tay với Donald Trump, một cặp bài trùng làm cả thế giới vừa sốc vừa buồn cười. Trump quay sang bảo, tụi tội phạm Mỹ quá đông rồi, Nayib ơi, tao gửi qua C-Corp cho mày xử giùm nhé. Bukele cười tươi như mở cờ trong bụng. Ok đưa đây, tôi nhốt hết, tính phí rẻ bèo, combo càng nhiều càng giảm giá, kiểu ship code, giao hàng tận tù. Cặp đôi này gặp nhau, đúng kiểu, anh thích anh từ cái nhìn đầu tiên. Tao thích mày vì mày mạnh tay, không ngán ai. Còn tôi thích anh vì cái miệng trô của anh cũng đỉnh lắm. Đây không chỉ là cái bắt tay đâu nhé, đây là màn hợp tác bá cháy. Trump muốn dọn rác tội phạm ở Mỹ, còn Bukele vừa kiếm tiền vừa quảng bá hình ảnh người giải quyết vấn đề. Anh ấy không ngại thử nghiệm, dù bị chửi là mạo hiểm kiểu đã chơi là chơi lớn, sợ gì. Một bên là vua bất động sản giờ quay lại làm tổng thống, một bên là anh chàng quảng cáo giờ thành trùm El Salvador, đúng là bộ đôi đỉnh của chóp. Dĩ nhiên, không phải ai cũng vui. Mấy tổ chức nhân quyền thì la làng. Ông nhốt người như nhốt gà. Bukele nghe xong, cười khẩy một cái rồi đáp đúng chất tổng thống không ngại va chạm. Gà thì không biết dùng dao, còn tụi này có, nên nhốt là đúng rồi. Đỉnh cao chưa? Cái vibe pro nhưng chuẩn không cần chỉnh này bảo sao dân mê như điếu đổ. Thế giới thì còn bán tín bán nghi. Còn Bukele và Trump, kệ thiên hạ, tụi mình cứ vui trước đã. Hai ông này hợp nhau ghê. Vậy là Bukele không chỉ làm El Salvador ngầu lên, mà còn kiếm bạn quốc tế để tròn cả thế giới. Bộ đôi này là siêu anh hùng hay siêu lầy lội đây? Anh em nghĩ sao về màn bắt tay này? Comment cho tụi mình biết nhé, ai muốn thấy họ hợp tác thêm thì giơ tay nào. Dân tình nói gì về tổng thống Bukele này? Anh em ơi, đến giờ phút drama rồi đây. Dân tình nói gì về Nayib Bukele, anh chàng tổng thống vừa ngầu vừa gây tranh cãi này đây? Người khen thì tung hô hết cỡ, ông là siêu anh hùng, là hình mẫu tổng thống mơ ước của thế kỷ 21. Kẻ chê thì
cũng không vừa, độc tài trá hình thôi. Giỏi nhất là diễn hài trên mạng xã hội. Nhưng, đời mà, kết quả mới là thứ không thể chối cãi. Poll mới nhất cho thấy cái gì? Hơn 90% dân El Salvador ủng hộ Bukele tái tranh cử. Bukele không cần nói nhiều, thuyết đúng một câu chất như nước cất. Không thích tôi, thế sao mỗi ngày vẫn lên mạng search tên tôi? Chà, cây đấy, nhưng mà, đúng thật. Năm 2024, ông tái đắc cử với 84,65% phiếu bầu, mức cao nhất lịch sử El Salvador luôn, anh em. Khảo sát Latino Barometro bảo hơn 80% dân chúng hài lòng với cái gọi là dân chủ dưới tay ông, dù ông nắm gần hết quyền lực kiểu dân chủ gì mà ngầu thế này. Không ai phủ nhận đường phố an toàn hơn, du lịch tăng 95% năm 2023, kinh tế lên hơn 10% từ 2021. Với nhiều người, cái giá nhân quyền mất đi là đáng trả, kiểu mất tí tự do để ngủ ngon, cũng được. Thiệt ra, đa số dân El Salvador không care lắm cái nhãn độc tài mà thế giới gán cho Bukele đâu. Với họ, ông là siêu nhân mang lại an ninh, thứ mà mấy chục năm nay họ mơ còn không thấy. Bởi vì, suốt bao nhiêu thập kỷ, thứ họ cần nhất là an ninh, chứ không phải những bài diễn văn đẹp đẽ về nhân quyền mà ngoài đường vẫn nổ súng mỗi ngày. Nhưng dĩ nhiên, vẫn có một nhóm nhỏ lo xa. Liệu an toàn này có bền không? Lỡ mai mốt quyền lực trong tay ông ấy quay lại cắn ngược tụi mình thì sao? Một người dân chia sẻ với Tham: chúng tôi yêu ông ấy vì ông ấy mạnh tay, nhưng ai dám chắc tương lai sẽ thế nào? Và đó chính là câu hỏi để ngỏ cho cả thế giới. Liệu Bukele là ánh sáng cuối đường hầm hay sẽ trở thành trùm cuối của chính dân mình? Chỉ có thời gian mới trả lời được. Vậy đó anh em, Bukele là anh hùng hay độc tài thì tùy góc nhìn. Dân El Salvador đa số mê ông như điếu đổ, nhưng cũng có người sợ cái bóng quyền lực quá lớn. Anh em nghĩ sao? Ông này là siêu sao hay siêu drama? Comment cho tụi mình biết nha, và giơ tay nếu muốn thấy tổng thống siêu ngầu này lên sóng thêm lần nữa nhé. Xem đến đây, thì Nayib Bukele là ai vậy anh em? Một siêu anh hùng cứu đất nước khỏi băng đảng? Một nhà độc tài thích đùa? Hay chỉ là anh chàng quảng cáo biết cách bán ý tưởng điên rồ nhất? Câu trả lời, tất cả tùy anh em đánh giá. Nhưng có một điều không thể phủ nhận. Ông ấy đang thay đổi El Salvador từng ngày, theo cái cách chẳng ai dám làm, và khiến cả thế giới phải ngoái nhìn. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ gì về anh chàng đội mũ Bitcoin này? Comment ngay phía dưới cho mình biết với nhé. Và đây là câu hỏi bonus cho anh em Việt Nam nè. Giả sử nước mình có một ông tổng thống như Bukele dám mạnh tay, tron đỉnh cao, mê công nghệ, dám biến ý tưởng điên thành hiện thực, nhưng hơi độc tài một tí thì anh em thấy sao? Đường phố hết kẹt xe, tội phạm biến mất, mà lại có Bitcoin nữa, thích không? Hay là sợ quá chạy mất luôn? Comment phía dưới bật mí cho mình với, đừng để mình chờ lâu quá nha. Đó là hành trình của Nayib Bukele, từ anh chàng quảng cáo đến tổng thống làm cả thế giới phát sốt. Cảm ơn anh em đã đồng hành cùng Nhất Thế Giới cho tới hôm nay nhé. Đừng quên đập tay vào nút đăng ký kênh và thả tim cho video này nha, để mình có động lực kể thêm những câu chuyện đỉnh cao khác nhé. Giờ thì kênh Nhất Thế Giới xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Bye!